Đã có lúc, ta hay cười sự cẩn thận của người lớn tuổi khi họ luôn giấu một ít tiền mặt trong xó ví. Nhưng nếu bạn để ý, dọc theo những con phố ngoài kia, các vật dụng tưởng như tuyệt chủng ấy đang lẳng lặng tìm đường trở lại. Giữa thời đại mã QR giăng kín mọi ngóc ngách, người ta tự dặn mình đút túi vài tờ tiền lẻ. Thay vì giao trọn sinh mạng cho chiếc điện thoại, họ lạch cạch mang theo những cục pin dự phòng to oạch. Họ chụp lại danh bạ, lưu màn hình vé điện tử và tải sẵn bản đồ offline vào máy. Bạn nghĩ đây chỉ là thói rườm rà lầm cẩm của những kẻ thích lo xa? Không, đây không phải là trào lưu hoài cổ. Đây là phản xạ phòng thân theo bản năng của xã hội. Một chỉ báo báo động rằng rất nhiều người bình thường đang mất dần niềm tin ngây thơ vào cỗ máy mượt mà họ vừa mới nghiện. Tiền mặt từng bị hắt hủi vì phiền phức. Bản đồ offline bị dè bỉu là đồ thừa. Cục pin dự phòng chỉ là viên gạch vướng víu. Giấy tờ bản cứng thì rườm rà. Nhưng dưới góc nhìn của khoa học dự báo tương lai, tất cả những thứ tùn mùn đó đang gánh chung một sứ mệnh. Chúng chính là sự redundancy, một lớp đệm dự phòng rủi ro. Lớp đệm ấy nảy mầm lại chỉ vì một sự thật phũ phàng. Hệ thống kết nối có lúc chắc chắn sẽ hụt hơi. Một xã hội đang ngửa tay dựa dẫm quá lớn vào những đoạn mã vô hình, đám mây lưu trữ, GPS và mã OTP. Con người chỉ miễn cưỡng mang khệ nệ đống đồ cổ đó quay lại khi cảm giác an toàn mà hệ thống số hứa hẹn đã bị sứt mẻ quá nhiều lần. Chỉ cần mạng viễn thông chập chờn một bữa, vài bận app ngân hàng báo lỗi hay một đợt kẹt xe làm định vị đứt gãy là đã đủ để bóc trần sự thật. Cái đáng mổ xẻ không nằm ở giá trị của vài cục pin hay mấy tờ tiền giấy nhăn nhúm. Thứ đáng đọc nhất chính là sự quay đầu tập thể của một đám đông. Khi đủ người cẩn thận chụp lại từng mã vạch vé, thay vì tin nó sẽ tải kịp qua cửa soát vé, khi đủ người thủ sẵn tờ 500.000 lỡ lúc quán ăn đứng mạng. Đó chính là những micro signal, tín hiệu vi mô của cả một cộng đồng. Bản năng phòng thủ của con người đang âm thầm xây lại lớp đệm mà hôm qua họ đắc ý vứt đi. Chúng ta không cần đợi một trận sập nguồn quốc gia hay đại thảm họa để bị kích hoạt. Sự sụp đổ của một tháp niềm tin thường len lỏi cực kỳ tinh vi. Khi những mảnh vỡ bất tiện liên tục bào mòn độ tin cậy, khi điện thoại sập nguồn không chỉ cướp đi sự giải trí, mà tước luôn quyền thanh toán, quyền gọi xe và quyền định danh, thì bộ não con người tự khắc thét lên hồi chuông tự vệ. Đừng lầm tưởng tương lai chỉ báo trước bằng những siêu AI gầm rú, tin chiến tranh hay bảng điện tử đầy máu. Đôi khi, điềm báo hiện hình ngay chính trong túi xách sờn rách của người ngồi đối diện bạn. Sự trở lại vinh quang của chữ redundancy chỉ định một hiện tượng sắc lẹm. Khái niệm trust, niềm tin mù quáng vào mọi hệ thống, đang bị bào mòn hơn bao giờ hết. Sự kết nối uy nghi tưởng bất khả xâm phạm lại đang bộc lộ sự giòn tan đáng sợ dưới hàng tỷ tác động nhỏ lẻ. Mô hình sống hiện đại dường như đã phóng ga quá trớn, ép tất thảy gò mình vào một thiết kế duy nhất. Sự đánh cược này tàn nhẫn ở chỗ, chỉ cần bung đứt cởi một mắc xích rất nhỏ trong hệ thống, hàng triệu người thường lập tức ngã nhào trắng tay và lãnh trọn mọi hóa đơn rủi ro tồi tệ nhất. Đừng vội vã chạy đi lo xây hầm ngầm hay trữ đầy thực phẩm đóng hộp để diễn theo bọn sinh tồn tận thế. Trò chơi cốt tử này không đo đếm bằng đống vật dụng vô tri dưới đáy ngăn kéo. Sự cay đắng thực sự không phải là vì sao mấy tờ tiền lẻ và cục sạc dự phòng yếu xìu ấy hiện diện sống động trở lại. Điều lạnh gáy nhất là tại sao chúng lại đồng loạt tái sinh khốc liệt ở cùng khúc quanh lịch sử. Kẻ khôn ngoan không dành săm soi, xem nay mình phải bỏ thêm loại đồ bảo vệ đắt sắt nào vào cốp xe. Họ là đôi mắt biết phân tách, biết đọc vị và bóc trần niềm bất an đang ngấm ngầm tố cáo cả một cấu trúc sắp đứt vỡ. Chào mừng bạn theo dõi The Foresight Report. Hãy ở lại cùng tụi mình, vì luật của trò chơi tương lai thường được vén màn từ rất xa, rất lâu trước khi một guồng quay tàn bạo bắt đầu gãy nát.